Năm ngoái đi coi đá banh, xong rồi hai đứa biết nhau. Em ghét đá banh của Tấn lắm, nhưng mà ghét cửa nào trời cao cửa đó. Nay thì về chung một nhà rồi thì em mong là tình cảm hai đứa vẫn mãi được sâu đậm, vẫn nhớ lại cái ngày đầu tiên quen nhau như thế nào mà giữ mãi cái tình cảm như vậy. Oh my love, con cảm ơn ông bà, cha mẹ hai bên đến sinh thành cho tụi con có cơ hội hôm nay gặp gỡ nên duyên vợ chồng. Cảm ơn mọi người để giúp đỡ cho tụi con có một cái buổi lễ trọn vẹn đầy đủ như ngày hôm nay. Tiện đây thì con cũng muốn cảm ơn ba Lộc và mẹ Trang. Con sẽ cố gắng chăm lo và yêu thương Trân, và cố gắng chăm lo cho Trân được chu toàn và hạnh phúc tính răng long đầu bạc. Con xin cảm ơn ba mẹ. Anh thì không mong gì nhiều, anh chỉ mong là tình cảm của tụi mình là cho đến sau này là vẫn như ngày đầu gặp nhau thôi. Như vậy là anh cũng hạnh phúc lắm rồi. Nhắn nhủ yêu thương thì chắc tối nay hai vợ chồng mình nhắn nhủ riêng. Nhưng thì tiện đây anh cũng muốn nói là anh yêu rất là nhiều.